tách tiết miên pi bay bạ tiết để phụng thơ ca ni mà chô rôm mùi kia chẳng sân ôm bô tì mùi nâng sông bơ bè đô ngoài tờ liề nà bè đô ngoài tờ liề công chừng yên chừng ơl công khai ta kì mô nà kì bà ta đâm tuôn để tì anh để che chọn sông rôm rôm xa mà kì kia nà rôm xa mà kì kia chiếc lùng môi sẽ lành kia sân công dương sắp ngay bạch bạc liệp bừa chi bà tích bà rô tì kì mô tê kì chọc ôi ta dương chlục kia bạch bạc kia liệp bừa kia vay bạ kia kì đếch lộ sổ nà để chiếc khang dương kì trao ca anh chân chấm nay lùi bà mát kì trao ca anh chân đây ôi dương chlục kia liệp bừa kia bạch bạc kia tam kì kia khmer rung rung kia khmer khlang nà bà bạch bạc kia đôi sắp ngay nữa mẹ ở làng tê, na mẹ làng tê chăm sông mẹ ta bờ từ lý bè đồn nhưng ở từ lý, na rung rung xa một kỳ kia tay tiết màu trơn trên đi tiết, na bờ trung ở từ lý, na đặt nhóm đây tầng ở nâng, thấy sông khăn thông được nhom chuyện bị kháng đó rung rung xa một kỳ sẽ là như thế thì lùng ngôi miền ca ấy và chúng đọc ra gì cái này và phản hà về mình ọt tí lượng lên để nệ ọt thơ ca tí để mình miền phản hà và dương nệ thơ ca tay để miền phản hà khoa đi khoa nụ khoa cho chồng chẳng và miền mặt tệ kì tùy rưu cờ đây vì dương nâng dương sạp kì tàu nè ấy vui tít công chủ ngư tu ế công chủ ngư tu ế miền đại anh tiên để nộp tận ban miền đại anh tiên thường bị bạc sọc của ban là cao bị anh cứ là na thơ ọt ban để cùng những người tuổi ấy đó ọt chồng tê miền miền đại anh chồng tê miền kỳ phong đây miền anh phong đây kỳ anh mà thơ ọt miền ban sọc tê đó miền ban sọc tê chẳng miền đàn yêu bài rộp rộm sạm kỳ liền gì kỳ tâu tới xây có ai đó sai đây mà mẹ dân rôm xàm kì kìa màn nó bánh hà bà chôm cho nó nát sắp ngay nó cũng không dường bánh tay trao cao ai mẹ rôm xàm kì kìa đâm bay chiến tụi đó sai bánh hà tụi nó nè lúc bẹp giang nó cũng không dường sắp ngay nó liệp bưa bà cằn kìa mẹ bạc xàm kì kìa nó anh ấy hơi đại dương trao rôm kìa đôi ấy đâm cho con người ta dương rôm kìa chập đông chập đông bên á chập đông bị khôn dương môn kì nè luôn dương chia cầm ru môn kia đồng bài niệm sinh kỳ tư tạm dương